Trân Châu Hoàng Gia CL. Trân Châu Hoàng Gia CL. Bốn 6.000 quả này phí mẹ với 30 phần mua 2 ly luôn và sáng sáng. Bây giờ mình sẽ quay với bánh kem thôi. Kem này 325 đôi dâu đôi lemon.
Người nghĩ người nghĩ mà hết mấy cây xịt nước con không hiểu gì đó hiểu nice hơn ơi chị gia đình bị tin dùng đó có đâu thử nè nước bát trời cái này mình sẽ nghe cho được các bạn ủng hộ kênh mình nha, bye bye, ủng hộ kênh mình nha, ủng hộ kênh YouTube của mình nha, bye bye. Mình đang review nhà vệ sinh của Toko xong rồi đó, mình đang review nhà vệ sinh của Toko, các bạn hãy ủng hộ kênh mình nha, bye bye.